mình bón phân xong rồi. Giờ mình tranh thủ sang kia cuốc qua cái đoạn đường kia sửa lại để đi lại cho nó yên tâm. Vừa rồi đi trơn trượt quá.
đều tính tiền đều. Quả này có mấy lạng? Quả này có 7 lạng thôi. Vậy cái bảo nó bị nhiều nước nó dùng. Vâng. Quả này mấy lạng? 7 lạng à? 7 lạng này nó của mình 1,2 cân. Đều vẽ đều vậy. Nuôi bồ câu này bao tiền đôi chú? 6 đôi. 6 à? Chú bắt cho cháu 2 đôi ạ. Bắt cho cháu một con trắng. Đây chú cho tạm vào đây cháu, để cháu nuôi. Cái nó có 1.000 Đây cháu lấy con này nữa rồi. Ok. Chú ơi cháu gửi tiền ạ. Rồi, cảm ơn chú. Tôm này bà bán nào đây bà? Cái này là 200 mấy à? 227. Như này 26. Bán cho cháu mấy lạng cái này? Cháu bao tiền ạ? Cảm ơn cháu đi kìa.
Dạ, xong chuồng chim. Lần này mình đi đón con nữa. Hôm nay bố ở nhà bố làm con ạ. Bố làm cho nó rộng rãi ra, bố con mình đi nó khỏi trơn trượt. Vâng ạ. Được rồi, bây giờ con bảo con mở cửa cho con cất cặp đi nhá, cặp sách đi. Vâng ạ. Để bố vào bố lấy cám không, hai bố con mình đi chăn gà nhé. Vâng ạ. Đó rồi, đi, hai bố con mình đi chăn gà nhé. Vâng ạ. Chăn gà không chăn thỏ nữa. Vâng ạ. Thật quá. Bố thằng gà này lớn nhanh quá. Ừ. Gà nhà mình cũng lớn rồi con ạ. Vâng ạ. Thời gian nữa là gà mái này đẻ là bố con mình có trứng để cải thiện bữa ăn của nhà mình rồi đấy. Vâng ạ. Bố thì bố không đóng chuồng gà hả bố? Không con ạ, bố để thả cho nó ra nó đi ăn cỏ một lát cho nó mát ruột nhé. Vâng ạ. Tí nó khắp vào đi. Vâng ạ. Đấy, con ở đây chờ bố tí nhá. Vâng ạ. Bố ra góc kia bố hái cỏ cho thỏ, không ra đấy nhiều muỗi lắm nhá. Vâng ạ. Thật đáng yêu thế. Các em này yêu quá. Đây rồi, bố lấy cỏ cho thỏ đây rồi con ạ. Vâng ạ. Thế nhá, bố buộc vào đây cho các em thỏ ăn nhá. Vâng ạ. Ừ, buộc và phát em thỏ chạy ra ăn luôn. Vâng ạ. Dạ thấy mấy em thỏ này đẹp không? Đẹp lắm bố ạ. Ừ. Đấy, cũng đang ăn đấy. Vâng ạ. Bố ơi, các em đáng yêu quá ạ. Ừ. Mấy các em thỏ này lớn lên xong lại sinh sôi ra nhiều con ạ. Hôm nay bố đi chợ về, bố còn mua cả bồ câu nữa con ạ. Vâng ạ. Tí nữa vào bố cho xem chùm bồ câu bố cũng đóng rồi. Vâng Mà ạ. bố nhốt đấy thì mai kia là các em bồ câu tự đi ăn nhé. Vâng ạ. Thôi để cho các em thỏ ăn con ạ. Vâng ạ. Bây giờ bố con mình đi vào trong nhà, vào xích đu kia bố con mình ngồi chơi một lát nhỉ. Vâng ạ. Đi. Giờ con đi ra xích đu ngồi chờ bố tí nhá, bố cất cái chậu đã. Vâng ạ. Mấy hôm nay học có mệt lắm không con? Con không đâu bố ạ. Này cũng sắp vào năm học mới rồi con ạ. Vâng ạ. Cố gắng chăm chỉ học thêm thì ôn thêm bài con nhé.
Vâng ạ. Bố ơi, mấy nước bố mua cho con cái hộp gấp ngôi sao để con gấp ngôi sao nè bố. Con biết đầu gấp vào đấy để con gấp ạ. Thế mấy nữa bố đi thu hoạch rồi bố qua chợ bố mua cho nhé. Vâng ạ. Bố ơi, thế bố làm nhà cho con bồ câu kìa. Đấy. Hôm nay bố làm cho mấy con bồ câu con ạ. Vâng ạ. Bố con mình bây giờ phải lâu lâu bắt thêm vài thứ những con vật này về bố con mình nuôi. Rồi bố con mình những con là lấy trứng. Vâng Thì ạ. bố con mình lấy trứng đem đi bán Vâng để bố con mình trang trải cuộc sống nhé. Vâng ạ. Hoặc là những con nào sau này nó lớn nó sinh sôi ra thì bố con mình đem ra chợ bán để ví dụ như con đi học ấy, mua đồ dùng học tập cho con ấy nhé. Vâng ạ. Hôm nay bố đi thu hoạch về bố đi chợ ấy con. Bố đi thu hoạch quả bầu. Bố cũng để lại cho bố con mình một quả tôi nấu canh ăn. Vâng ạ. Bố đi qua chợ bố mua ít tôm nữa con ạ. Vâng ạ. Tối nay bố nấu canh bầu nấu tôm cho con nhé. Vâng ạ. Bố ơi, thế hôm nay bố đi thu hoạch bố có mệt không ạ? Bố cũng bình thường con ạ. Bố vẫn phải cố gắng con ạ. Vâng ạ. Bố ơi, thế bao giờ bố đi thu hoạch thì bố nhớ mặc áo với cả đội mũ nhé bố. Bố thời gian này bố cũng mặc áo với đội mũ mà con. Thời tiết bây giờ nó nắng nóng lắm con ạ. Vâng ạ. Bố ơi, thế hôm nay nhà mình nấu cơm sớm nhé bố. Bố con mình bây giờ đi nấu cơm nhé. Vâng ạ. Đi. Khi nấu cơm sớm tí nữa con còn phải học bài nữa ạ. Rồi bây giờ bố con mình đi nấu ăn sớm nhá. Vâng ạ. Con còn đi vào học bài nữa nhá. Vâng ạ. Bố ơi, thế để con đỡ bồi nhé. Con lấy đi. Vâng ạ. Hình như trời có sấm rồi sao con ạ, sắp mưa hay sao ấy. Vâng. Bây giờ con ra con cất cho bố ít măng khô vào nhá. Vâng ạ. Để bố làm cái này tí. Bố ơi, con thu xong rồi ạ. Đây để bố cất cho. May quá trời vừa bây giờ nó bắt đầu mưa con ạ. Vâng ạ. Được rồi con ạ. Bây giờ con đi vào nhà nghỉ một lát cho con học bài đi nhé. Bố nấu cơm nữa mà bố nấu xong bố gọi con ra ăn nhé. Vâng ạ.
Chấm ơi. Bố nấu chín rồi con ạ. Ra ăn cơm rồi. Con đi lấy bát đũa cho bố đi. Vâng ạ. Rồi cơm chín rồi con ạ. Vâng ạ. Để bố sới cho nhá. Vâng ạ. Hơi tối con ạ. Chờ bố tí bố vào bố bật điện nữa nhá. Vâng ạ. Rồi để bố sới cơm cho con nhá. Vâng ạ. Đây con gái. Con xin bố ạ. Ừ. Con mời bố ăn cơm ạ. Ừ, con ăn cơm đi. Để bố lấy ít cơm cho Lu nhá. Vâng ạ. Đây. Lu về ăn cơm. Lu đâu? Về ăn cơm này. Chinh chinh chinh. Lu. Rồi con ăn đi. Vâng ạ. Chinh. Con gọi Lu đi. Lu. Rồi con gái gắp ăn đi nhá. Vâng ạ. Đây để bố gắp cho Lu miếng trứng nữa. Vâng ạ. Đây Lu ơi. Đấy, ăn đi. Rồi, ăn đi. Bố ơi, ngon quá ạ. Ừ. Bố ơi, cho con nước canh với ạ. Ừ. Đây mang bố chan cho nhá. Vâng ạ. Nước canh bầu nấu tôm này ngọt lắm con ạ. Vâng ạ. Đây. Con xin bố ạ. Con gái ăn nhiều là cho lớn nhá. Vâng ạ. Ngon gắp tôm ăn đi. Đấy. Đây rồi. Đấy. Ừ, còn nhiều lắm. Ăn đi.